Ngày 9 tháng 9 năm 2016, cảnh sát huyện Vĩnh Cát, tỉnh Cát Lâm, Trung Quốc bất ngờ nhận được điện thoại báo án. Giọng của một người đàn ông run rẩy vang lên. Trên ruộng ngô ở thị trấn Giao Hà, tôi thấy có một thi thể nữ. Các anh đến nhanh đi. 15 phút sau, cảnh sát đã có mặt tại hiện trường. Nhìn lướt qua thi thể, ngay cả bác sĩ pháp y cũng phải sợ hãi đến tái cả mặt. Phần thân dưới của cô gái bị một vật sắc nhọn khoét sâu, trông rất đáng sợ. Theo kết luận sơ bộ, cảnh sát nhận định nạn nhân là một cô gái có độ tuổi từ 25 đến 28. Trên thi thể có nhiều vết thương, chứng tỏ nạn nhân đã bị hung thủ tra tấn dã man trước khi tử vong. Nhưng có lẽ vết cắt ngang cổ rất sâu đến tận xương mới chính là đòn chí mạng kết thúc sự sống của cô gái xấu số. Dựa trên kinh nghiệm, cảnh sát nhận định đây rõ ràng là một vụ án mạng vô cùng tàn ác. Tuy nhiên tại hiện trường lại có rất ít vết máu. Điều này là trái với lẽ thường, bởi vết thương sâu như thế thì lượng máu chảy ra chắc chắn không thể chỉ bằng đó. Thế nhưng điều quan trọng là nạn nhân là ai và tại sao lại phải chịu nỗi bất hạnh này vẫn đang là một bí ẩn. Hỏi thêm thông tin từ người báo án, cảnh sát không thu được bất kỳ thông tin gì đáng giá. Xung quanh hiện trường, họ cũng chỉ thu thập được những vết chân hỗn loạn rất khó xác định. Họ đánh đưa thi thể về đồn khám nghiệm tử thi. Từ những vết thương, cảnh sát nhận định hung thủ có tâm lý biến thái và căm hận nạn nhân đến cực độ. Đây là lần đầu tiên chúng tôi chứng kiến một vụ sát hại điên cuồng đến như vậy trong nhiều năm. Dựa vào độ sâu ở vết cắt trên cổ, tay và đặc biệt là vết khoét phần thân dưới cơ thể của nạn nhân cho thấy hung thủ đã rất phẫn nộ. Nhân viên pháp y chia sẻ. Điều tra thêm, cảnh sát xác định được danh tính người phụ nữ bị sát hại tên là Lãnh Sảng, 26 tuổi. Cô là nhân viên của một nhà máy trong thị trấn, đã kết hôn và được nhận xét là một người tốt. Cảnh sát nhanh chóng đến nhà nạn nhân. Đón họ là chồng Sảng. Anh ta nói Sảng đã lên thành phố vào ngày hôm qua, đến giờ vẫn chưa thấy về. Anh ta đã nhiều lần gọi điện cho vợ nhưng không có ai bắt máy. Lúc này, đội điều tra mới thông báo Sảng đã tử vong. Tuy nhiên, điều khiến cảnh sát cảm thấy kỳ lạ chính là thái độ của chồng Sảng. Anh ta không hề tỏ ra đau buồn hay hoảng hốt trước cái chết bất ngờ của vợ mình. Theo tâm lý chung, khi mất đi người thân một cách đột ngột, người ta sẽ khóc hoặc ít nhất là có thái độ buồn bã. Đằng này, chồng Sảng lại trông vô cùng bình tĩnh. Hỏi thăm thêm hàng xóm, cảnh sát biết rằng cách đây không lâu, vợ chồng họ đã cãi nhau to, ai cũng nghe thấy. Đứng trước sự nghi vấn của đội điều tra, người chồng của nạn nhân vẫn nhất quyết im lặng. Họ quyết định đưa anh ta về phòng thẩm vấn. Trong phòng, chồng Sảng liên tục run rẩy nhưng một mực khẳng định mình không phải là kẻ sát nhân. Sau đó, anh này đưa ra chứng cứ ngoại phạm. Đó là việc anh đã đi làm ở thành phố khác 2 tuần nay và mãi đến sáng ngày hôm nay mới trở về nhà sau khi không liên lạc được với vợ mình. Chỉ không ngờ là cảnh sát lại đến báo tin Sảng đã mất. Còn nguyên nhân vì sao trước đó vợ chồng cãi nhau, anh cho biết trong thời gian gần đây có một gã đàn ông làm cùng nhà máy với Sảng cứ thường xuyên mang đồ ăn thức uống đến cho cô vào mỗi buổi tối. Chính vì thế, anh đã nổi cơn ghen và tranh cãi với vợ. Điều tra thông tin do chồng nạn nhân cung cấp, cảnh sát nhận định anh này nói thật. Vậy nên gã đồng nghiệp với Sảng liền lọt vào tầm ngắm của cơ quan điều tra. Theo mô tả của các đồng nghiệp trong nhà máy, nhân viên này tên là Cao Vị Ức. Tính tình hắn ta cáu kỉnh, khó ưa và lạnh lùng. Đã thế lại còn hay đe dọa hành hung người khác. Tuy nhiên mấy ngày gần đây, hắn xin nghỉ phép và không đi làm. Lệnh truy nã lập tức được phát ra khi cảnh sát phát hiện Ức đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú. 2 ngày sau, hắn bị bắt khi đang lang thang ở bìa rừng với bộ quần áo vẫn còn dính máu trên người. Kết quả xét nghiệm cho thấy vết máu này hoàn toàn trùng khớp với mẫu DNA của nạn nhân. Hết đường chối cãi, gã sát nhân tàn độc đành thú tội. Được biết, Cao Vị Ức sinh ra trong một gia đình nghèo ở thị trấn Giao Hà. Cha của hắn mỗi lần uống rượu say đều đánh đập chửi rủa vợ con một cách thậm tệ. Lớn lên trong môi trường độc hại, tính cách của Ức cũng vì thế mà ảnh hưởng bởi cha. Từ nhỏ hắn luôn cục cằn, thô lỗ, thích gây sự với người khác và sẵn sàng dùng nắm đấm để giải quyết mọi việc. Vì thế không một cô gái nào dám đến gần, chứ đừng nói là đồng ý làm bạn gái hắn. Sau khi học hết cấp 3, hắn xin vào làm công nhân trong nhà máy. Và tại đây, Ức gặp Sảng. Hai người quen nhau trong một lần Sảng mượn điện thoại của hắn để gọi nhờ vì máy cô hết tiền. Từ đó cả hai thường xuyên nhắn tin cho nhau. Ban đầu họ chỉ nhắn tin hỏi thăm nhau bình thường, nhưng dần dần tình cảm nảy nở trong Ức. Hắn bắt đầu quan tâm đến cô không chỉ ở trong tin nhắn mà còn cả ở ngoài đời thực. Ở nhà máy, Ức thường xuyên mua đồ ăn vặt gửi cho Sảng, rồi cùng cô đi ăn trưa, đón cô ở cổng, đưa cô về tận nhà.
Theo lời kể của đồng nghiệp, Sảng thường than vãn chồng mình là người khô khan, cứng nhắc, không lãng mạn gì cả. Vì vậy trước sự săn đón chăm sóc của Ức, Sảng thích lắm nên đón nhận hắn. Tuy nhiên khi nghe Ức nói hãy ly hôn chồng về sống với hắn thì Sảng bỗng nhiên tỉnh mộng. Làm sao cô có thể bỏ một gia đình hạnh phúc hiện tại để đến với một người có dáng vẻ thô kệch, tính tình thô lỗ được cơ chứ? Và tuy rằng là chán chồng, thế nhưng trong thâm tâm, Sảng không hề muốn việc gia đình phải tan đàn xẻ nghé, không muốn con mình không có đủ cha mẹ. Thế là Sảng bắt đầu tránh mặt Ức. Cô đi làm không theo giờ giấc cố định nữa, mang cơm ở nhà đi để không phải xuống nhà ăn. Trái cây, trà sữa Ức mua, cô bảo đồng nghiệp không nhận. Và cứ mỗi lần hắn tìm gặp Sảng, cô đều trốn vào nhà vệ sinh ẩn nấp. Nhưng ai ngờ, không gặp được Sảng ở nhà máy, Ức đến tận nhà người yêu để đưa đồ ăn. Sự việc diễn ra vài lần khiến chồng Sảng tức điên, hai vợ chồng cô cãi nhau dữ dội. Rõ ràng không một người đàn ông nào chấp nhận cái việc một người đàn ông khác công khai theo đuổi vợ mình. Cuối cùng chồng Sảng đã bỏ qua thành phố khác đi làm 2 tuần để vợ tĩnh tâm suy nghĩ. Còn Sảng ngày càng tỏ ra chán ghét Ức. Cô tránh mặt hắn tối đa, còn khi không tránh được nữa thì cô sẽ chửi mắng hắn thậm tệ, cho dù là trước mặt nhiều người. Hôm xảy ra sự việc, Ức hẹn Sảng đi chơi, nói chuyện lần cuối trước khi xếp lại tình cảm. Lợi dụng cơ hội, hắn đã đưa cô đến vườn ngô để xâm hại. Kẻ sát nhân khai rằng thật lòng hắn không muốn sát hại Sảng, nhưng khi nghe nạn nhân nói tôi sẽ không bao giờ đồng ý ở bên một người điên khủng biến thái như anh, thì hắn đã mất hết lý trí. Tại sao ai cũng khinh thường hắn? Ngay cả người mà hắn yêu nhất cũng khinh thường hắn. Tại sao một người như hắn lại không xứng đáng có được hạnh phúc? Từng câu hỏi diễn ra trong đầu, cũng là lúc từng nhát dao cứa xuống người Sảng. Vài phút sau, Ức hoảng hồn khi thấy người tình đã tử vong. Hắn lo sợ nên vội vàng chạy trốn. Thế nhưng làm sao hắn trốn khỏi lưới trời được cơ chứ? Cuối cùng, bồi thẩm đoàn đã quyết định tuyên án cao vị Ức mức hình phạt cao nhất, tử hình. Còn chồng Sảng, thì ra anh vốn là người sống nội tâm, luôn giấu kín cảm xúc của mình ở bên trong. Chính vì thế, anh đã bị cảnh sát nhầm tưởng là kẻ sát nhân. Sau khi được thả về nhà, anh ôm con trai khóc nức nở như nỗi đau đã kìm nén quá lâu. Bởi thật ra anh rất yêu vợ, nhưng chỉ vì ghen tuông, anh đã bỏ nhà đi làm xa để rồi cuối cùng lại không thể bảo vệ được người mà mình yêu nhất.